Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Đau lòng bố sát hại con trai 3 tuổi rồi tự sát. Đau lòng bố sát hại con trai 3 tuổi rồi tự tử. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra vụ án mạng xảy ra trên địa bàn xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách, làm 2 người chết. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ sáng 14 tháng 5, Nguyễn Văn Thêm, SN 1974, trú tại xã Xuân Hòa qua nhà chị ruột là bà Nguyễn Thị Hồng, dùng dao chém bị thương 2 người rồi bỏ về nhà. Cơ quan công an thu giữ hung khí gây án tại nhà của Thêm. Khi về đến nhà, Nguyễn Văn Thêm tiếp tục dùng ống tuyếp sắt đập vào đầu con trai của mình là Nguyễn Hiếu N, SN 2017. Sau đó, Thêm dùng cây móc kim loại có lưỡi sắt tự đập và cứa vào đầu, ngực của mình tự tử. Ngay sau khi nhận tin báo, công an xã Xuân Hòa nhanh chóng có mặt tại hiện trường cùng người dân đưa cháu N và Thêm đi cấp cứu nhưng cả hai đã tử vong. Hai mẹ con bà Hồng cũng đang được cấp cứu tại bệnh viện. Bước đầu cơ quan chức năng xác định Nguyễn Văn Thêm là đối tượng nghiện ma túy và bị nhiễm HIV. Vụ án đang được điều tra, làm rõ. Nhóm côn đồ mặc bảo hộ vào nhà truy sát người dân. Nhóm côn đồ mặc bảo hộ xông vào nhà truy sát người dân ngày 15 tháng 5. Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết đang tiến hành điều tra vụ việc hàng chục đối tượng sử dụng hung khí xông vào nhà hành hung anh Đỗ Kim Trọng, SN 1983, ở tổ 6, khu 6, phường Giếng Đáy bị trọng thương. Kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an cho biết vào tối ngày 7 tháng 5, trong lúc anh Đỗ Kim Trọng đang ngồi chơi cùng gia đình và một số người bạn thì có khoảng hơn 10 người mang theo hung khí xông vào. Toàn bộ những người có mặt trong nhà bị nhóm đối tượng này đe dọa, lùa vào một góc nhà, còn riêng anh Trọng thì bị lôi ra đánh đập. Cụ thể, theo lời khai của vợ anh Trọng là chị Nguyễn Thị Nga cho biết, thời điểm đó chứng kiến cảnh cả chục người hành hung dã man chồng chị, cho đến bây giờ vẫn chưa hết kinh hoàng. 4A các đối tượng này đều mặc quần áo bảo hộ công nhân màu xanh, đội mũ lưỡi chai và đeo khẩu trang kín mặt. Bất ngờ xông vào trong nhà, người thì dùng kiếm chém vào lưng, người thì dùng tuyếp sắt có đầu nhọn đập và đâm vào chân khiến anh Trọng không kịp phản xạ. Khi anh Trọng cố gượng dậy bỏ chạy được ra đến cổng phụ nhà mình thì lại bị một số người khác phục sẵn ở đó, tiếp tục hành xuống, hung cho đến khi nằm gục xuống mới bỏ đi. Nạn nhân được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Bãi Cháy, sau đó chuyển viện lên bệnh viện Việt Đức, Hà Nội để phẫu thuật. Theo chẩn đoán của các bác sĩ, chân trái của anh Trọng bị gãy xương chày cùng nhiều vết thương hở do tác động của vật sắc nhọn. 5A cũng theo kết quả điều tra của cơ quan công an, trong lúc nhóm người lạ mặt hành hung anh Trọng, một trong số đó đã làm rơi một điện thoại và được gia đình nạn nhân giao nộp lại phục vụ điều tra. Cùng với đó, theo tường trình của bị hại, mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng trước đó anh Trọng bị một người ở khu vực Bãi Cháy thường xuyên gọi điện gây gổ. Thông qua đó, cơ quan công an đã khoanh vùng được một số đối tượng nghi vấn. Đây là vụ việc nghiêm trọng, thể hiện sự côn đồ, manh động, gây hoang mang trong dư luận quần chúng. Theo đó, Công an thành phố Hạ Long khẳng định sẽ tập trung lực lượng khẩn trương truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định pháp luật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe chương trình. Quý vị và các bạn nhớ nhấn like, subscribe để sớm nhận được các thông tin tin tức mới nhất từ kênh. Chào tạm biệt quý vị và các bạn.